chủ trong buổi trưa ngày hôm nay sẽ được diễn ra và bắt đầu rồi. Với ban tổ chức sẽ được thay mặt cho gia chủ, sẽ được thay mặt cho gia đình trong buổi trưa hôm nay. Rất trân trọng và kính mời tất cả các cô bà, cô dì, chú bác, chúng ta sẽ cùng nhau trở về chiếc cầu hoa hạnh phúc của gia đình để cùng nhau tham dự tiệc Tết, tiệc phúc, tiệc trà, tham dự một cơm thân mật chung với đại gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Chỉ cần một chút thời gian vàng ngọc nhất quý ơi, chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển cả những mâm cơm, những bàn tiệc của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay để cùng nhau tham dự những bữa cơm thân mật chung với đại gia đình trong buổi trưa nay, để cùng nhau chén trà xanh, ly rượu hồng và một hạnh phúc chúc cho anh chị cùng với ông bà trong buổi trưa nay được tấn lộc tấn tài. Một lần nữa xin được trân trọng và kính mời thân ái kính mời toàn thể quý vị. Hôm nay kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, ban tổ chức để cho sự hiện diện tốt cùng của tất cả toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay, ban tổ chức mở ra một chương trình lay sâu cả nhà hát mừng hạnh phúc chúc cho dành đại cát cho gia chủ được trăm năm được tấn lộc tấn tài. Một lần nữa ban tổ chức xin được trân trọng kính mời tất cả các cô bà, cô dì, chú bác, các bạn trẻ năm nữ thanh niên sở hữu những giọng ca hay nhất muốn gửi tới cho gia chủ trong buổi trưa nay. Thay cho những lời chúc mừng tốt đẹp nhất, ban tổ chức sẽ được trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng trở về gặp ban tổ chức. Ban tổ chức sẽ nhận những ca khúc và giới thiệu những ca khúc của toàn thể quý vị được yêu thích nhất sẽ cùng gửi tới toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày nay. Một lần nữa xin trân trọng và kính mời thân khách kính mời toàn thể quý vị. Chúng ta sẽ được chính thức được bắt đầu tại sân của gia chủ chúng tôi. Dạ vâng ạ, kính thưa toàn thể các cụ công các bà quý vị quan khách quý thân mến và những mâm cơm những bàn tiệc của gia đình chúng tôi long trọng chuẩn bị bày sẵn để tiếp đón toàn thể quý vị quan khách quý và quan khách mời. Và một nữa xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chị bạn bè nam nữ thanh niên, trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta đang dạo bước trên những cung đường xa xôi, trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng nhau nhanh chân và nhẹ bước hơn nữa di chuyển vào bên trong căn phòng tiệc ngày hôm nay để cùng nhau ổn định chỗ ngồi giữa bữa cơm thân mật chung vui chúc mừng chương trình tân gia đại cát ngày hôm nay được thêm tấn tài trong đồng phú quý và bình an. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau ổn định chỗ ngồi để chương trình tân gia được diễn ra và được bắt đầu. Và ban tổ chức xin mời bộ phận tiếp tân ban lễ hậu cần tiếp tân tiếp khách hậu cần của gia đình ngày hôm nay, chúng ta hãy đến về phía cổng hoa để cùng bắt tay khi đến chào đón những vị quan khách thân thương và quý mến của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Trân trọng và kính mời toàn thể quý vị. Sào trên của bài nọ em, sào trên của bài nọ hạch sườn nọ, họ trên sao mớiของngay đại gia đình thân thương của chủ bị lớn đều. Tôi đang nói người làm một các bạn tuổi chương trình so tân nả để ai sống phải tây hơn. Sau đó tầm mới tại bài nọ thủ lấy cô xích lại,เขาบอกกันbắtกวงตรงรับไปสาวบอลตกเจอเจ้าเหล่าเชิญหน่อยเกินไข่ไหลไฟพอช่วงวันเหยaiไม่ได้hết nói làm sùn một lời lắc ảo chờ co sau đó sớm mới lại bài nọ em chủ thủ lại côn khách này. Và ban tổ chức xin mời đội trưởng đội văn nghệ gia đình chúng ta sẽ trở về đăng ký những bài múa với ban tổ chức trong buổi hôm nay. Trân trọng và kính mời toàn thể quý vị.
sẽ cùng nhau ngồi trước. Quý khách nào chúng ta đến sau, chúng ta sẽ cùng xích lại gần nhau hơn. Một lần nữa xin được trân trọng kính mời và tha thiết kính mời toàn thể quý vị sẽ trở về với những mâm cơm, những bàn tiệc của gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay để cùng nhau tham dự tiệc nước, tiệc thuốc, tiệc trà, tham dự bữa cơm thân mật chung với đại gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay, cùng nhau lên chén trà xanh, ly rượu mừng hạnh phúc, chúc cho gia đại cát cho gia chủ thật tấn độc tấn tài. Một lần nữa xin trân trọng kính mời và thân ái kính mời toàn thể quý vị. nồng nhiệt hân hoan chào đón toàn thể quý vị khách quý đã không quản ngại đường xa xa xôi, bớt thời gian vàng ngọc của mình để cùng nhau trở về đây chung vui và chúc mừng hạnh phúc cho bữa lễ tiệc tân gia đại cát cho gia chủ trong buổi trưa hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép vị Yến xin gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, những khoảnh khắc chờ đợi, những giây phút chờ mong của toàn thể quý vị, và đến giờ phút này đây, ban tổ chức không để quý vị chờ lâu thêm giây phút nào nữa. Xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau khắc lại những đôi đũa của mình và chuẩn bị vang lên những tràng vỗ tay thật lớn để chào đón những gương mặt tuyệt vời nhất, những chủ nhân của bữa tiệc ngày hôm nay. Đó cũng chẳng là lý do mà toàn thể quý vị không thể trở về đây được, phải không quý vị? Và ban tổ chức xin mời toàn thể quý vị sẽ hướng hết tầm nhìn của mình trở về cổng hoa hạnh phúc,
để chào đón sự hiện diện của gia chủ, đó chính là bố Hoàng Văn Cười và mẹ Lò Thị Phan, cùng với các con đó là anh Hoàng Văn Long và con dâu Lẹo Thị Nhất cùng với các con cháu của gia đình mình. Xin được trân trọng kính mời ông bà cùng với anh chị sẽ cùng nắm chặt tay nhau trở về sân khấu hạnh phúc để ra mắt và dịp kiến tới toàn thể quý vị. Xin trân trọng kính mời. Mùa xuân thì cũng phải có hoa đào và gặp nhau thì cũng phải có lời chào đầu tiên. Ban tổ chức xin được trân trọng kính mời đại diện của gia đình mình. Các vị đại diện của gia đình mình sẽ có một cái cúi chào thật sâu để chào đón sự hiện diện của tất cả toàn thể quý vị, và cái cúi chào xin phép được bắt đầu. Xin mời toàn thể quý vị trong một tràng vỗ tay thật lớn để chào đón các gương mặt của gia đình ạ. Xin chân thành cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Và kính thưa toàn thể quý vị thân mến, các cụ ngày xưa thường có cao rằng tẩu trâu, cưới vợ, làm nhà. Ba việc đó việc nào cũng ta phải không quý vị? Tẩu trâu đó chính là tìm cho mình một công việc để nuôi sống bản thân cũng như gia đình mình phải không quý vị? Cưới vợ, hỏi vợ đó chính là giây phút thăng hoa, giây hạnh phúc cùng nắm chặt tay người yêu của mình, sẽ cùng nhau chèo lái con thuyền hạnh phúc đến bên bờ hạnh phúc của gia đình mình phải không quý vị? Và làm nhà đó chính là ước mơ của tất cả mọi người, tất cả các toàn thể quý vị đã cùng trở về đây đều hàng mong ước rằng cùng nhau cùng gia đình mình xây mình cho mình một tổ ấm hạnh phúc và đầy đủ tiện nghi và đủ khang trang phải không quý vị? Và ông Cười, bà Phan cũng như anh Long và bà Nhất trong buổi trưa ngày hôm nay cũng đã cùng nhau xây dựng hạnh phúc cho gia đình mình. Trải qua những năm tháng gian nan vất vả, chất chiêu dành dụm từng đồng tiền, anh chị đã cùng nhau xây cất đến ngôi nhà hạnh phúc đầy đủ và đủ điều thuận nghi trong buổi trưa ngày hôm nay cũng đã được gửi lời mời tới toàn thể quý vị bằng những tấm tiền hồng trở về đây cùng chung vui chúc mừng hạnh phúc cho gia chủ trong buổi trưa ngày nay. Và đến giờ phút này ban tổ chức sẽ được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ mừng tân gia đại cát cho gia chủ xin phép được bắt đầu. Và xin mời toàn thể quý vị trong một tràng vỗ tay thật lớn để thay cho những màn pháo hoa của ban tổ chức. Xin mời. Và xin mời đại gia đình của mình cho vỗ tay thật lớn nha. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị quan khách thân mến, và đến giờ phút này đây, những giây phút hạnh phúc của gia chủ cũng với toàn thể quý vị trong buổi trưa hôm nay đã cùng trở về đây để chúc mừng hạnh phúc cho gia chủ ngày hôm nay được bước lên ngôi nhà hạnh phúc an khang đầy đủ và đầy đủ tiện nghi trong buổi trưa hôm nay. Ban tổ chức xin được kính chúc toàn thể quý vị luôn được mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và đến ngày vui ngày hạnh phúc ngày hôm nay thì gia chủ cũng có rất nhiều lời để muốn nói với toàn thể quý vị, có những lời cảm ơn. Vâng, ngày hôm nay thì những lời nói đó thì không được nói lên bằng lời, cảm xúc rất dâng trào phải không quý vị? Đã nhường quyền cho MC thay cho đại gia đình của mình. Vâng, có những lời cảm ơn chân thành nhất tới toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay bằng tiếng Thái. Chúc mừng thế này, phò mẹ bên đồng hạc sướng nọ học cờ lưng hù hay xuân quảng có phút này lại có kín má hỏi trang cảnh mù quái lại tổ mà phe cảทั้งmấy tướng lại khòng phò mẹ bên đồng ơi chẳng hòm ngân phò cầm chẳng hòm căm kẻ căm phò sủ phò giốngแต่เรา phò mẹ bên đồng ơi cho nên mà đi bữa ní bởi cả bữa điปีนี้ปีจันý ai em các bạn ý ai cùng kín ngay mà đi cái năng kiếm mà hà này sao lại lếch lại sai lại si lại gạch mà dài mà phẳng mà nóเป็นเฮือนเป็นrào thằng trên đi cả mồm đẹp chép ngang phò mẹ bên đồng ơi ai em cả chẳng hà để mưa đi bên chăn mưa sắn bên chép mà đẹp chép điปีtrên bần mà cái hạc để hà hấp cần bón non là con cần mưa rú lếch nói cần mưa mà mưa pe thầu ké mưa mặn mưa dưng mưa pe sen thầu khẩu cái nào mưa pe lại lang phò mẹ bên đồng ơi thằng trên đi cả này cáo này mơi bên nòng có số lại na lung tàng số lại bản bên đồng bản có số lại phường họ có thể năm nữa xử lý bị hô kiềng mắt tùng mắt tôm mắt nàng bầu sao 10 mắt trông mở làng xung quần kia đi. Ban tổ chức cái mà đồ làn có mấy cái sáng hơn xưa quăng bắt lại ai pháo sản xuất hở bón po bón me chu phủ lại côn họ má đều chướng chưa cần kín lẩu kín khẩu lẩu chế nồi coi thái lại bay họ má đều chướng chưa cần ỉn muôn khắp xe tờ tớt xung khỏi bốn mấy sáng hơn xưa. Ban tổ chức chúc hở po me chu phủ lại côn hảo hăn xiềng sờ rất sang đi lại cây sang đi bên họ má bần đi pì máu bên đi máu họ má pu cái hở má lại po hàm pu má khàm họ má nồi hi cà phường pu má cà phê nối to chén lẩu bên đó po me chu phủ lại côn ơi cà phê nới to chén lẩu bắt lạiพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปให้เอาโลมาไปหน้าโลเต่ากางหม้อใบหาเขาเนื้อให้ไหลมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้ดูเราฉันให้พ่อแม่พี่น้องเอกก้นเกยนอxin trân trọng kính mời bác trưởng mừng mạng các bác trưởng mừng của đại gia đình chúng ta đó ạ. Chúng ta dâng ly rượu của mình được không ạ? Và ban tổ chức sẽ làm cò nối cho toàn thể quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay. Và thời điểm bây giờ thì uống rượu chúng ta phải du phải không quý vị?
Và để quý vị có thể sẵn sàng rồi với ban tổ chức không ạ? Đông người cứ thành mà bé thế ạ. Cả nhà mình ơi, sẵn sàng chưa ạ? Vâng ạ, toàn thể quý vị nào không uống rượu thì chúng ta uống nước ngọt ạ. Và không uống nước ngọt thì chúng ta uống nước chanh ạ. Nếu mà uống nước chanh thì chúng ta uống một bát được không ạ? Sẵn sàng chưa quý vị ơi?